Tháng trước, cả thế giới tài chính đã nín thở khi giá vàng thế giới chính thức vượt qua mọi dự đoán, thiết lập một đỉnh cao lịch sử mới. Chỉ trong vòng 24 giờ, kim loại quý này đã tăng vọt lên một mức giá mà nhiều người từng cho là bất khả thi, khiến hàng triệu nhà đầu tư từ phố Wall đến những người dân thường ở khắp các quốc gia đều hoang mang. Một câu hỏi lớn đặt ra, liệu đây là một cú sốc kinh tế, một dấu hiệu của sự bất ổn toàn cầu, hay là một cơ hội đầu tư nghìn năm có một? Và quan trọng hơn, khi dòng tiền thông minh đang ào ạt tìm về nơi trú ẩn an toàn mang tên vàng, thì hai kênh đầu tư truyền thống khác là chứng khoán và bất động sản sẽ chịu ảnh hưởng ra sao? Liệu chúng có sụp đổ, hay đây chính là thời điểm vàng để bạn tìm thấy cơ hội mà không ai nhìn ra? Trong video đặc biệt ngày hôm nay, với tư cách là một người đã trải qua nhiều chu kỳ thăng trầm của thị trường, tôi sẽ cùng các bạn bóc tách sâu sắc mối liên hệ phức tạp giữa vàng, chứng khoán và bất động sản. Chúng ta sẽ không chỉ đi qua những lý thuyết khô khan, mà còn cùng nhau phân tích những ví dụ thực tế, những câu chuyện có thật đã xảy ra trong quá khứ và đưa ra một bức tranh toàn cảnh, giúp bạn đưa ra quyết định sáng suốt nhất trong bối cảnh thị trường đầy biến động này. Câu chuyện bắt đầu vào năm 2008, trong giai đoạn mà người ta gọi là cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu. Tôi còn nhớ rõ, lúc đó, một người bạn thân của tôi tên là An, một kiến trúc sư thành công, đã dồn hết vốn liếng và thậm chí vay thêm ngân hàng để đầu tư vào bất động sản. Anh tin rằng nhà đất luôn là một kênh đầu tư an toàn và bền vững. Đồng thời, một người khác, cậu em họ tên Minh, lại dành hết tiền tiết kiệm của mình để mua cổ phiếu của các tập đoàn công nghệ đang lên. Họ đều tự tin rằng mình đang đi đúng hướng, đang nắm giữ tương lai trong tay. Thế rồi, cơn sóng thần tài chính ập đến. Thị trường chứng khoán toàn cầu lao dốc không phanh. Các chỉ số đỏ lửa hàng ngày, tài khoản của Minh bốc hơi từng chút một, từ lãi thành lỗ, từ lỗ thành mất trắng. Cùng lúc đó, thị trường bất động sản cũng rơi vào tình trạng đóng băng. Dự án của An đang xây giờ phải ngừng lại, không ai mua, không ai thuê, gánh nặng lãi vay đè nặng lên vai anh. Trong lúc hai người bạn của tôi đang chật vật giữa một cuộc khủng hoảng chưa từng có, giá vàng thế giới lại lặng lẽ, rồi tăng tốc một cách đầy mạnh mẽ. Những người đã âm thầm tích lũy vàng trước đó bỗng chốc trở thành những người chiến thắng duy nhất. Họ đã tìm thấy một nơi trú ẩn an toàn, một thùng rác vàng để bảo vệ tài sản của mình khỏi cơn bão tài chính. Câu chuyện của An và Minh không phải là một trường hợp cá biệt. Nó là một minh chứng sống động cho mối quan hệ đầy phức tạp và thường xuyên đối lập giữa vàng, chứng khoán và bất động sản. Vậy, tại sao vàng lại được coi là nơi trú ẩn an toàn? Và tại sao khi vàng tăng giá, những kênh đầu tư khác lại chao đảo? Chúng ta hãy cùng đi sâu vào phần nội dung chính để giải đáp thắc mắc này. Mối quan hệ giữa vàng và chứng khoán thường được mô tả là nghịch đảo, hay nói một cách đơn giản là khi ông này lên thì ông kia xuống. Nhưng tại sao lại có sự đối lập này? Đầu tiên, chúng ta cần hiểu rằng vàng được coi là một loại tài sản trú ẩn an toàn, trong khi chứng khoán là một tài sản rủi ro. Khi nền kinh tế ổn định, tăng trưởng mạnh mẽ, các doanh nghiệp làm ăn phát đạt, thì lợi nhuận của họ sẽ tăng cao, giá cổ phiếu theo đó cũng sẽ đi lên. Lúc này, tâm lý nhà đầu tư lạc quan. Họ sẵn sàng chấp nhận rủi ro để tìm kiếm lợi nhuận lớn. Dòng tiền sẽ chảy mạnh từ các kênh an toàn như vàng, trái phiếu chính phủ sang chứng khoán. Đây là lý do tại sao trong một thị trường bò tót, thị trường tăng trưởng, giá vàng thường ít được quan tâm. Ngược lại, khi có những dấu hiệu bất ổn như lạm phát tăng cao, lãi suất thay đổi, chiến tranh, dịch bệnh hay một cuộc khủng hoảng kinh tế nào đó, thì tâm lý của nhà đầu tư sẽ thay đổi 180 độ. Họ trở nên sợ hãi và bắt đầu bán tháo các tài sản rủi ro để bảo toàn vốn. Tiền mặt là một lựa chọn, nhưng trong bối cảnh lạm phát, tiền mặt sẽ mất giá nhanh chóng. Khi đó, vàng với vai trò là một tài sản có giá trị nội tại, không bị in thêm bởi bất kỳ ngân hàng trung ương nào, sẽ trở thành lựa chọn hàng đầu để trú ẩn. Dòng tiền sẽ ào ạt chảy vào vàng, đẩy giá vàng lên cao. Chúng ta có thể thấy rõ điều này trong lịch sử. Giai đoạn 2008 hay đại dịch Covid-19 là những ví dụ điển hình. Khi thị trường chứng khoán toàn cầu chao đảo, giá vàng lại tăng vọt. Sự dịch chuyển của dòng tiền từ tài sản rủi ro sang tài sản an toàn là một quy luật gần như bất biến. Nó không chỉ đơn thuần là một cuộc chơi của cung cầu, mà còn phản ánh sâu sắc tâm lý sợ hãi và niềm tin của con người vào hệ thống tài chính. Tuy nhiên, có một điều ít người để ý.
đó là mối quan hệ này không phải lúc nào cũng hoàn toàn nghịch đảo. Trong một số trường hợp đặc biệt, cả vàng và chứng khoán đều có thể tăng giá cùng lúc. Điều này thường xảy ra khi thế giới đối mặt với một kịch bản lạm phát đình trệ, tức là lạm phát tăng cao nhưng tăng trưởng kinh tế lại chậm lại. Lúc này, nhà đầu tư mua chứng khoán của các doanh nghiệp có khả năng chống chọi lạm phát để bảo vệ sức mua của mình. Đồng thời họ cũng mua vàng như một hàng rào chống lại sự mất giá của đồng tiền. Phân tích này cho thấy thị trường tài chính không bao giờ đơn giản, và những người đầu tư thông minh luôn nhìn xa hơn những mối quan hệ bề mặt. Nếu mối quan hệ giữa vàng và chứng khoán khá rõ ràng, thì mối liên hệ giữa vàng và bất động sản lại phức tạp hơn nhiều. Có người cho rằng chúng không liên quan, có người lại khẳng định chúng cạnh tranh nhau về dòng tiền. Thực tế, bất động sản cũng được coi là một kênh trú ẩn an toàn và một tài sản chống lạm phát. Khi lạm phát tăng cao, giá trị của đồng tiền suy giảm, nhưng giá trị của đất đai, nhà cửa lại có xu hướng tăng theo. Lý do là chi phí xây dựng, vật liệu, nhân công đều tăng, khiến giá thành bất động sản khó có thể giảm. Vì vậy, nhiều người giàu có thường sử dụng bất động sản để bảo toàn và gia tăng tài sản của mình. Vậy, vàng tăng giá sẽ ảnh hưởng đến bất động sản như thế nào? Thứ nhất, sự dịch chuyển của dòng tiền. Khi giá vàng tăng đột biến, đặc biệt là trong bối cảnh lạm phát và bất ổn kinh tế, một phần không nhỏ dòng tiền từ các nhà đầu tư sẽ bị hút vào thị trường vàng. Họ có thể bán bớt một số tài sản khác, bao gồm cả bất động sản, để mua vàng với hy vọng kiếm lời nhanh hoặc đơn giản là để trú ẩn an toàn hơn. Điều này có thể làm giảm thanh khoản trên thị trường bất động sản, đặc biệt ở phân khúc đầu cơ. Thứ hai, tác động gián tiếp từ chính sách tiền tệ. Khi lạm phát tăng cao và giá vàng tăng nóng, các ngân hàng trung ương có thể buộc phải thắt chặt chính sách tiền tệ bằng cách tăng lãi suất. Lãi suất tăng sẽ khiến chi phí vay mua bất động sản đắt đỏ hơn, làm giảm sức mua và gây áp lực lên giá cả. Lúc này, bất động sản trở nên kém hấp dẫn hơn so với vàng. Thứ ba, sự khác biệt về bản chất đầu tư. Vàng là một tài sản có tính thanh khoản cực cao. Bạn có thể mua bán vàng miếng, vàng nhẫn một cách dễ dàng và nhanh chóng. Trong khi đó, bất động sản là một tài sản kém thanh khoản. Việc mua bán một căn nhà hay một mảnh đất thường mất nhiều thời gian, thủ tục phức tạp và chi phí giao dịch cao. Vì vậy, trong những giai đoạn thị trường biến động mạnh, nhà đầu tư ngắn hạn thường ưu tiên vàng hơn bất động sản để dễ dàng xoay vòng vốn. Tuy nhiên, bất động sản vẫn có những lợi thế riêng mà vàng không có. Nó có thể tạo ra dòng tiền đều đặn từ việc cho thuê, và quan trọng hơn, nó gắn liền với nhu cầu ở thực của con người. Vàng chỉ là một công cụ tích trữ giá trị, còn bất động sản là một tài sản hữu hình, có thể khai thác và sử dụng. Do đó, trong dài hạn, bất động sản vẫn được coi là một kênh đầu tư đầy tiềm năng, đặc biệt khi nền kinh tế ổn định trở lại. Sự trỗi dậy của vàng có thể gây ra một cuộc chia rẽ trong nội bộ dòng tiền. Một phần sẽ chảy vào vàng để trú ẩn, một phần khác lại tìm kiếm cơ hội ở những phân khúc bất động sản có giá trị thực, có khả năng tạo ra dòng tiền ổn định, đặc biệt là trong bối cảnh các chính sách hỗ trợ dần được đưa ra. Điều này tạo ra một kịch bản phức tạp, đòi hỏi nhà đầu tư phải thực sự tỉnh táo. Vậy, với tất cả những phân tích trên, một nhà đầu tư thông minh nên làm gì trong bối cảnh giá vàng đang tăng mạnh? Đầu tiên, hãy nhìn vào bức tranh toàn cảnh. Sự tăng giá của vàng không phải là ngẫu nhiên, mà là một phản ứng của thị trường trước những rủi ro vĩ mô, những bất ổn tiềm tàng. Nó là một hồi chuông cảnh báo, một lời nhắc nhở rằng chúng ta cần phải cẩn trọng hơn với các quyết định của mình. Bạn không nên đu đỉnh theo giá vàng. Việc lao vào mua vàng khi giá đã tăng quá cao là một hành động đầy rủi ro. Lịch sử đã chứng minh, sau mỗi đợt tăng nóng là một đợt điều chỉnh mạnh. Rủi ro lợi nhuận không xứng đáng với rủi ro mất mát. Thay vào đó, hãy xem xét danh mục đầu tư của bạn. Việc phân bổ tài sản một cách hợp lý là chìa khóa để tồn tại và phát triển trong mọi chu kỳ kinh tế. Bạn có đang quá tập trung vào một kênh đầu tư nào đó không? Nếu bạn chỉ có chứng khoán, hãy nghĩ đến việc đa dạng hóa sang bất động sản hoặc thậm chí là một phần nhỏ vàng để phòng hộ. Nếu bạn chỉ có bất động sản, hãy cân nhắc tìm kiếm những cơ hội ở những thị trường ngách, những phân khúc có giá trị thực, chứ không phải những cơn sốt ảo. Đây là lúc để bạn bình tĩnh lại và nhìn ra những viên kim cương trong một thị trường hỗn loạn. Khi dòng tiền đang ồ ạt chảy vào vàng, rất có thể những kênh đầu tư khác đang bị lãng quên, tạo ra những cơ hội mua vào với mức giá hợp lý.
Đó có thể là những cổ phiếu của các doanh nghiệp có nền tảng vững chắc, những bất động sản ở vị trí đắc địa nhưng đang bị định giá thấp. Một nhà đầu tư chuyên nghiệp không bao giờ chạy theo đám đông. Họ đi ngược lại đám đông khi cần thiết và tìm kiếm giá trị thực khi tất cả mọi người đang hoảng loạn. Hãy nhớ, vàng là một tài sản để phòng thủ, để bảo toàn. Nó không phải là một công cụ để làm giàu nhanh chóng. Muốn làm giàu bền vững, bạn cần phải có tri thức, sự kiên nhẫn và một chiến lược đầu tư rõ ràng. Vậy là chúng ta đã cùng nhau đi qua một hành trình phân tích chuyên sâu về mối quan hệ giữa vàng, chứng khoán và bất động sản. Ba kênh đầu tư này tuy có vẻ độc lập, nhưng thực chất lại liên kết và ảnh hưởng lẫn nhau một cách sâu sắc. Khi giá vàng tăng, đó thường là một dấu hiệu của sự bất ổn kinh tế, khiến dòng tiền có xu hướng rời bỏ các kênh rủi ro như chứng khoán để tìm về nơi trú ẩn an toàn. Trong khi đó, bất động sản tuy cũng là một kênh trú ẩn, nhưng lại kém thanh khoản hơn và có thể bị ảnh hưởng gián tiếp bởi chính sách tiền tệ. Một nhà đầu tư khôn ngoan không nên chỉ nhìn vào một kênh duy nhất. Hãy luôn giữ một cái đầu lạnh, phân tích toàn diện bối cảnh vĩ mô và quan trọng nhất, đa dạng hóa danh mục đầu tư của mình. Đừng để nỗi sợ hãi hay lòng tham chi phối, vì đó là con đường ngắn nhất dẫn đến sai lầm. Trong thế giới tài chính đầy biến động, tri thức là tấm khiên bảo vệ tốt nhất cho tài sản của bạn. Nếu bạn muốn cập nhật những phân tích chuyên sâu, những câu chuyện thực tế và những lời khuyên đầu tư chuẩn xác nhất, hãy đăng ký kênh Trí Tuệ Tài Chính ngay hôm nay. Bấm vào nút đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video giá trị nào. Đầu tư không phải là trò may rủi, mà là cuộc chơi của tri thức và sự kiên nhẫn. Hãy để chúng ta cùng nhau xây dựng một tương lai tài chính vững mạnh.